Mỗi sáng các bạn mất bao nhiêu phút cho hộp thư? Đọc, lọc, trả lời, rồi còn ghi ra việc cần làm. Mình từng mất gần 1 tiếng, bây giờ chỉ 5 phút. Claude đọc email, soạn sẵn thư trả lời và lên cả danh sách việc cần làm. Mình chỉ ngồi bấm duyệt. Đây là 3 thứ các bạn sẽ có sau video này. 1. Claude đọc hết email, chia thành 3 nhóm ưu tiên. 2. Claude soạn sẵn thư trả lời, đẩy thẳng vào Gmail dạng nháp, mình chỉ việc bấm gửi. 3. Claude trích ra danh sách việc cần làm, sắp theo deadline, toàn bộ làm trong Claude. Không cần viết code, không cần mở 10 cái tab. Để Claude tự đọc và soạn thư trong Gmail, các bạn cần Claude Pro, $20, khoảng 500.000 đồng mỗi tháng. Bên ChatGPT cũng làm được, nhưng phải dùng bản Plus, cũng $20, gói Go $5 không kết nối được Gmail đâu. Cả hai đều thanh toán được qua App Store hoặc Google Play bằng thẻ ngân hàng Việt Nam, không cần thẻ visa quốc tế. Cách đơn giản nhất, mở một cuộc trò chuyện mới. Ngay dưới ô nhập có một hàng nút, bấm vào From Gmail. Lần đầu, Google sẽ hỏi quyền truy cập. Và đây là điều cực kỳ quan trọng cho ai còn lo lắng. Ở phần Customize, mục Connectors, Gmail của bạn chỉ có quyền đọc và tìm email. Claude không hề có quyền tự gửi đi. An toàn tuyệt đối. Mình paste câu lệnh này, các bạn copy y nguyên trong phần mô tả video, gõ Enter. Claude báo Use Gmail Integration. Đọc xong 8 email. Đây chính là khoảnh khắc nó tự lấy dữ liệu từ hộp thư của bạn. Khoảng nửa phút sau, 3 nhóm hiện ra rõ ràng. Nhóm cần trả lời ngay có 3 email, sếp Hùng, khách hàng Lan Anh và một đối tác. 2 email là update từ team, bạn thiết kế và phòng HR, và 3 email có thể bỏ qua. Claude còn tự gom 2 thông báo LinkedIn vào chung một nhóm. Cái này thì làm giả không được đâu, chỉ có AI thật mới đọc và gom thông minh như vậy. 2 bí quyết trong câu lệnh, nói rõ 24 giờ qua, đừng nói gần đây, và yêu cầu xuất ra artifact để lưu lại được. Đây là phần mình thích nhất, đọc xong thì phải trả lời. Mình gõ tiếp câu lệnh, soạn thư trả lời cho 3 email khẩn, nói rõ mỗi thư trả lời gì, rồi tạo luôn nháp trong Gmail. Lần đầu dùng, Claude sẽ hỏi xin phép tạo nháp. Bạn chỉ cần bấm cho phép một lần, những lần sau nó tự nhớ. Và đây là điều quan trọng nhất về an toàn. Claude chỉ tạo thư nháp, không bao giờ tự bấm gửi. Bạn luôn là người đọc lại và quyết định cuối cùng. Vài giây sau, Claude báo đã tạo xong 3 thư nháp trong Gmail, kèm tóm tắt từng thư. Thư cho sếp, cho khách hàng, cho đối tác. Nội dung ngắn gọn, lịch sự, đúng ngữ cảnh. Giờ mở Gmail, vào mục nháp, 3 thư trả lời đã nằm sẵn, đúng người, đúng nội dung. Mình đọc lại 10 giây, bấm gửi, xong. Cuối cùng, mình muốn một danh sách việc cần làm để không quên gì. Mình gõ từ các email này, trích xuất việc cần làm hôm nay, sắp theo ưu tiên và deadline. Claude trả về một checklist tương tác, 5 việc, sắp theo mốc thời gian. Trước 10 giờ, báo cáo Q2 cho sếp, gấp nhất. Trong ngày, trả lời khách Lan Anh và duyệt banner cho bạn thiết kế. 2 giờ chiều, họp toàn công ty. Và trong tuần, gửi báo giá cho An Phú. Mỗi việc còn có sẵn nút soạn email, bấm là Claude viết luôn. Vậy là từ một hộp thư lộn xộn, mình có bản tóm tắt, thư trả lời sẵn và danh sách việc, tất cả trong 3 phút. Điểm mà đa số người bỏ qua, nhưng lại là chìa khóa để dùng mỗi ngày. Mình tạo một project tên Morning Email Digest, dán cả 3 câu lệnh vào ô hướng dẫn. Bây giờ mỗi sáng, mình chỉ mở project này, gõ một dòng lo email sáng ngay. Claude tự đọc, tự soạn, tự lên việc. Mỗi sáng một dòng, xong. Lỗi 1. Claude báo không truy cập được Gmail. Cách sửa: vào Customize, mục Connectors, bấm Gmail và kết nối lại. Token đôi khi hết hạn. Lỗi 2. Thư nháp chưa đúng ý. Cách sửa: cứ nói lại bằng tiếng Việt. Ví dụ, thêm câu xin lỗi vì trả lời trễ. Claude sửa ngay, không cần làm lại từ đầu. Đây mới chỉ là hộp thư thôi. Tuần sau, mình sẽ chỉ cách nối thêm Google Calendar để Claude làm cho bạn một bảng tin buổi sáng hoàn chỉnh. Email, lịch họp và việc cần làm, tất cả trong một. Nếu video này giúp bạn tiết kiệm gần 1 tiếng mỗi sáng, comment cho mình biết bạn làm ngành gì, mình sẽ làm một video riêng trong ngành đó. Cảm ơn các bạn đã xem, hẹn gặp lại Chủ nhật sau.